Đến hộp D188 bên cạnh, gọi bà anh, cả ba người đều mê mẩn anh dâu tôi, mắt sáng rực, đầu óc quay cuồng. Vợ tôi đâu? Anh trai tôi cầm súng Gatling sợ hãi, tôi vội vã nhảy lên máy bay trốn ra nước ngoài. Ai ngờ súng Gatling lại mạnh đến thế, nó nổ tung, tôi xoay 360 độ giữa không trung, nhắm mắt lại, rồi mở to. Tôi xuyên không thành nữ phụ pháo hôi, nhìn tương lai, tôi chỉ muốn tự tháo chính lạnh lùng, giá trị 8 đã lăn ra đất. Níu chân cô ấy, vào lên xin chị yêu thương tôi. Nam chính nghe tin, xông vào cứu người, ngốc nữ chính cũng ngốc chẳng kém. Chỉ thấy cô ấy tung một cú đấm, giữ chặt nam chính của tôi, mắt đầy khinh bỉ. Ôi, bạn nghĩ mình xứng sao? Ha ha, bạn. Wow, cô ấy đẹp quá. Sao bạn lại có thể đẹp đến thế? Tôi nghe rõ tiếng tay nắm cửa xoay. Tôi hét to hơn, không chịu nổi nữa. Tôi đã thành kẻ ngốc, chẳng thể rời xa bạn. Cuối cùng, khi cánh cửa bật mở, tôi nhảy bật lên, ôm chặt Phương Ngữ. Chị ơi, em sững sờ rồi. Xin chị, làm tổn thương em đi. Cố Trạch chết lặng. Ba chúng tôi đứng yên, bất động, tạo nên một sự cân bằng mong manh, lấp lánh. Tôi thấy anh ta sáng màu xanh lá, đặc biệt là ánh mắt anh ta luôn dán vào bộ đồ rách rưới của tôi và chỗ cơ thể tôi chạm vào Phương Ngữ. Phương Ngữ phản ứng, ha ha. Nếu bạn nhìn vào mắt anh ta và nói thế, thì tôi đã chẳng muốn chết từ lâu. Giọng nói khàn khàn của cô ấy vang lên. Cô đang làm gì vậy? Rõ ràng quá. Tất nhiên là tôi đang tán tỉnh. Phương Ngữ cuối cùng cũng có chút phản ứng. Nhưng vì Cố Trạch, anh đến đây làm gì? Cố Trạch nhìn tôi, ánh mắt phức tạp. Phiên Huyền gọi tôi đến. Sao chị lại quan tâm đến anh ta thế? Hôm nay, tôi muốn nói rõ mọi thứ trước mặt anh ta. Đúng vậy, tôi luôn yêu chị thật đặc biệt. Khác hẳn mọi cô gái tôi từng gặp. Gặp chị bất cứ lúc nào cũng khiến tôi chẳng thể rời mắt. Trước đây, cô ta phải xếp hàng vì tôi. Gã nhỏ nhân này lại muốn vạch trần tôi. Tôi ôm đầu, từ từ trượt xuống, ngồi bệt xuống đất, ôm chặt chân Phương Ngữ. Đều tại sự ghen tuông đáng sợ đó và lòng tự ti của tôi. Nhưng khi nhận ra tôi yêu chị, tôi hoàn toàn mất kiểm soát. Tôi bỏ mũ bảo hiểm, chẳng còn gì nữa. Chị ơi, cuộc sống như mất đi màu sắc. Tôi như ăn châm ân chẳng còn ánh sáng, hoàn toàn mất hy vọng sống. Phương Ngữ khó chịu, đẩy tôi ra. Sao lại trách tôi? Một kẻ đồng tình đáng sợ và cực đoan. Nghĩ lại, nam chính vẫn đáng yêu hơn. Từ chối tôi, rồi ôm tôi xin lỗi, bảo tôi đi đi. Tôi khao khát nhìn lên, nhưng chỉ thấy gương mặt lạnh lùng của cô ấy, lắc đầu mạnh, mắt ánh lên nét ngọt ngào. Giọng cô ấy không kìm được, trở nên mềm mại. Không thể kiềm chế, đừng để tôi lừa, vì tôi đang ở đây. Tôi cắn răng cố gắng kiên trì. Em biết tình yêu này là gánh nặng của chị. Dù chị từ chối, em cũng không sao. Em sẽ lặng lẽ rời đi, mang theo vết thương này. Chúc chị và anh ấy trăm năm hạnh phúc. Em hiểu rõ, chị làm thế vì hạnh phúc của em, nhưng em đây chỉ vì mạng sống của mình. Em buông tay nữ chính, chuẩn bị rời đi, để họ có cơ hội nói chuyện riêng. Đừng đi vội. Vết thương trong tim em, cho anh cơ hội bù đắp, được không? Em vô thức nhìn về phía nữ chính, thấy mặt cô ấy của nhiên tối sầm lại. Mọi chuyện đã qua rồi. Cậu là ai chứ? Vết thương trong tim em ấy chưa tới lượt cậu chữa. Thế là nam chính chật vật ngã xuống đất. Đối diện với cô ấy, tôi dính chiêu hai vội vàng chuẩn bị rời đi, nhưng tên điên sống chết không chịu buông tay, nắm tay siết chặt. Mọi người ơi, đừng liên lạc với tôi sau này. Tôi sợ chị Phương hiểu lầm. Nói xong, tôi nhanh chóng rời đi. Dù sao trong nguyên tắc, Phương Ngữ bề ngoài là cô gái mồ côi, không ai, nhưng thực ra là người thừa kế của gia tộc hàng đầu Bắc Kinh. Tàn nhẫn, không chớp mắt ăn tươi nuốt sống. Nghĩ đến đây, tôi lặng lẽ siết chặt tay. Từ giờ, em sẽ là người trung thành của chị. Ngày hôm sau, theo cốt truyện, người trung thành là tôi. Cùng Phương Ngữ vừa ăn xong, nhẹ nhàng khoác chiếc áo đã chuẩn bị lên người chị. Chị ơi, cẩn thận kẻo lạnh. Hôm nay em làm sườn chua ngọt và thịt dứa chua. Chị ơi, thử tài nấu ăn của em đi. Chẳng phải em không ăn đồ nhà ăn sao? Trước đây, nguyên chủ từng bị chế giễu vì thế. Chị có thể ăn đồ nhà ăn rẻ tiền hoặc bỏ đói. Tôi chỉ biết cúi đầu, giả vờ ngượng ngùng. Chị ơi, chị không hiểu sao em lại ở đây sao? Ngon lắm, chị đã thử rồi. Em ăn phần còn lại đi. Đừng lãng phí đồ ăn. Nhìn kìa, chị bắt đầu ăn bữa cơm trợ cấp, sạch sẽ ít nước. Tôi như con sói đói khát. Có hơi ấm của chị, nên em lao vào ăn ngon lành. Chuyện tình muộn màng thế này, có khác gì chủ chó trung thành của chị đâu. Đến khi tỉnh lại, bát tôi đầy thịt. Còn bát tình yêu hồng phấn của chị chỉ có đậu phụ tôi cướp được. Không quen ăn thì đừng ép mình. Sau này, chúng ta lên tầng 5 ăn buffet. Hương vị ở đó hợp với em hơn. Chị ấy tốt quá. Lớp chúng ta có cô nàng đang ăn cơm bù mặt, đĩa cô ta suýt đập vỡ cả bàn. Tôi vội vàng lao tới, giơ tay ngăn lại, mắt thấy sắp ngã nhào xuống đất. Một đôi tay ấm áp ôm chặt eo tôi. Phương Ngữ đứng trước tôi, chị đỡ đòn dầu đỏ thay tôi. Các người quá đáng lắm rồi. Phương Ngữ hét lên. Đầu chị ấy tràn đầy sát ý. Em vừa cảm động vừa xót xa, vội lấy khăn lau mặt cho chị, rồi ngẩng đầu, dùng tư thế lạnh lùng nhất đời, lôi hóa đơn trong túi ra. Quần áo các người làm hỏng rồi. Đến tiền trước, chị ấy mới có đồ đẹp mà mặc. Tôi không có tiền lẻ. Chiếc váy ngắn này là bản giới hạn, còn áo khoác Phương Ngữ mặc thì hợp hoàn hảo. Xong rồi, hóa đơn 288.888 chói mắt được đưa ra trước mặt cô ta. Dù cô ta sụp đổ hay cầu xin thế nào, em chỉ mỉm cười lạnh lùng, xin lỗi nhé. Luật sư của em chỉ nhận tiền, xử lý xong em đưa Phương Ngữ về nhà. Muốn nhân lúc chị tắm gội, hâm nóng món tráng miệng đông lạnh trước, giả vờ như chính tôi làm. Khói đen bốc lên từ nồi sau 15 phút. Tôi sắp xỉu tới nơi. Để chị làm, em nghỉ ngơi đi. Không được đâu, sấy tóc cho chị trước đã.
Cẩn thận kẻo cảm lạnh. Ngồi trên sofa, Phương Ngữ mặc đồ ngủ của em. Gương mặt xinh đẹp của chị ở ngay trước mắt. Tóc chị mềm mại lướt qua tay em. Thổi tóc, tôi cảm giác mình đang say. Sắc đẹp nữ chính thế này, tôi sợ không chịu nổi. May mà chúng ta đều là con gái thẳng. Làm sao mặt em lại đỏ thế? Bàn tay lạnh giá của chị chạm vào má tôi. Nét lời biếng mà người ngoài hiếm thấy. Tim tôi đập nhanh hơn nữa. Chị thật thơm, thật dịu dàng, khác hẳn những người khác. Nếu là chị, có lẽ tôi sẽ... Anh gọi cháo hải sản em thích rồi. Ra mở cửa đi. Tôi vô thức đứng dậy, nhưng cơ thể mềm mại của chị ôm chặt tôi. Hơi thở ấm áp của Phương Ngữ lướt qua tai. Tôi cảm nhận gương mặt chị thật gần, chôn sâu trong mái tóc. Giọng chị trầm bổng, mang chút buồn bã chẳng thể giải thích. Em không thể ăn 2 bữa một mình. Em muốn ăn món anh ta mua hay ăn chị? Sau khi gặp anh chàng 188 ở cửa hàng, em nhờ anh trai đưa anh ta đến ngân hàng, thẻ và hợp đồng chăm sóc. Không ngờ anh trai tôi yêu anh ta từ cái nhìn đầu tiên, như sói như hổ, quấn quýt chẳng rời. Đêm đó, anh lấy thẻ tôi đi mở phòng. Mối quan hệ đó, cả một của anh Đào cũng phải chia sẻ. Tức quá, tôi trượt chân, mắt tối sầm, nhắm mắt lại, rồi mở to. Em xuyên không thành nữ phụ ác độc. Thế là em bắt đầu bắt nạt nữ chính theo kịch bản. Nữ chính trắng trẻo, gầy gò, em ép cô ấy ăn no. Nữ chính yếu ớt, đáng thương. Em bắt cô ấy chạy bộ, tập gym, học Muay Thai mỗi ngày. Nữ chính dựa vào công việc để thu hút nam chính. Em tài trợ cô ấy, cắt đứt cơ hội làm thêm của cô. Tin tốt, em thành công chứa rẽ nam nữ chính. Tin xấu, cô ấy phát điên, 10 đêm liền không ngủ. Chẳng phải chị hứa với em, dù đi đâu cũng mãi bên nhau sao? Đừng đến gần chị nữa. Hoa trắng nhỏ cười khẩy khi làm đổ đồ ăn lên váy em. Em thấy bình luận hiện lên, cảnh báo, nữ phụ ác độc lần đầu gây sốc, chết lặng. Nữ chính đẹp quá. Vẻ đẹp truyện tranh, LA4, giá trị nhan sắc đỉnh cao. Chẳng trách nữ phụ vừa gặp đã. Trái tim rung động mãnh liệt, đối đầu với nữ chính khắp mọi nơi. Cứu chuộc vợ cũ là thế này đây. Nữ chính giờ cũng chẳng kém cạnh. Sao lại đặt nam chính, là ánh sáng duy nhất trong bóng tối của cô ấy. Xin lỗi, Lúc Y cúi đầu, chỉ để lộ cái cổ trắng sáng lấp lánh. Chết tiệt, bị đánh mà vẫn quyến rũ thế sao? Còn công lý nữa không? Xin lỗi là xong, cần cảnh sát làm gì? Biết chiếc váy này của tôi đắt thế nào không? Đắt bao nhiêu? Tôi sẽ tìm cách đền cho cô. Em liếc nhìn, thấy hộp cơm của cô ấy thiếu một miếng. Em cười ngượng ngùng, mặt Lúc Y đỏ bừng. Tôi viết giấy nợ cho cô trước nhé. Cô ấy có làn da trắng, đôi má ửng hồng, dễ thương quá. Nhìn cô ấy, em như lạc vào câu chuyện cá mập. Không thể để sắc đẹp mê hoặc. Cô thế này, khác gì chú chó của anh trai tôi. Em tự tát mình một cái thật mạnh. Cả trường lập tức ghi nhớ khoảnh khắc này. Cô ta làm gì thế? Đồ sướng ngược đời. Cô gái này cuối cùng cũng phát điên sao? Em cười lạnh lùng. Cô nàng đáng ghét, dám dùng nhan sắc để quyến rũ, chỉ muốn làm em mềm lòng. Ngây thơ quá. Cái tát này chẳng có ý gì khác, chỉ để cô thấy quyết tâm của tôi. Giờ thì biết rồi nhé. Lúc Y im lặng, ngừng nói, nhưng chắc hẳn bị tôi làm cho sốc. Em thầm đắc ý, tiếp tục tung hoành khắp nơi. Quen chuyện tiền đến đi. Từ hôm nay, cô là trợ lý độc quyền của tiểu thư này. Tiểu thư bảo gì, cô phải làm đấy. Hiểu chưa? Lúc Y ngoan ngoãn gật đầu. Thế là em quyết định biến cô ấy thành người hầu. Đi lấy cơm cho tôi. Cô ấy cúi đầu, đáp lời nhẹ nhàng. Sẽ có ngay. Cô đặt đĩa thịt trước mặt em chẳng vội ăn, chỉ liếc nhìn hộp cơm của cô. Hộp cơm của cô có gì? Cho tôi xem nào. Đồ mang từ nhà, chẳng ngon đâu, chẳng có gì đặc biệt. Trong hộp là 2 cái bánh bao cứng. Em không khỏi nhíu mày. Cô ăn cái gì thế này? Nếu người ta biết trợ lý của tôi ăn tệ thế, họ sẽ nghĩ gì về tôi? Nói đi. Em đẩy đĩa cơm của mình qua cho Lúc Y. Vứt cái bánh bao đó đi. Hôm nay không ăn hết đĩa này, đừng hòng đi. Như thế này không ổn sao? Cô là trợ lý của tiểu thư này, ra ngoài là đại diện cho hình ảnh của tôi. Người hầu của tôi không thể ăn tệ thế. Nói ra, tôi chẳng bị chê cười chết à? Cuối cùng, Lúc Y ngoan ngoãn ăn hết đĩa cơm, nhưng em càng nghĩ càng bực. Thảo nào bình luận bảo Lúc Y là mỹ nhân truyện tranh, mỏng manh như hoa trắng nhỏ, ăn có chút đó mà vẫn đẹp thế. Nếu cứ tiếp tục thế này, tiểu thư tôi đây sẽ thành kẻ béo ú, lưng hùm keo gấu. Không, tôi không thể để cô ấy thế. Một kế hoạch độc ác lóe lên trong đầu tôi. Sáng hôm sau, em đạp cửa lớp học, đặt bình giữ nhiệt trước mặt cô ấy. Lúc Y mở nắp bình ra. 4 tầng hộp chứa trứng hấp tôm, thịt bò ớt đen, sườn om và rau cải ngọc bích. Dưới cùng là cháo kê thơm lừng. Em lạnh lùng nhìn cô ấy, nhớn mày. Ăn hết đi, còn muốn làm gì? Cô ấy không bỏ thuốc sổ vào chứ? Khoan đã, đầu bếp nhà tôi quên bỏ muối hay sao? Em lạnh lùng nhìn mọi suy đoán của bình luận, trong lòng thầm đắc ý. Quả nhiên, không ai đoán ra kế hoạch thiên tài của tôi. Tôi muốn biến Lúc Y thành cô nàng béo chẳng mũm mĩm. Ha ha, cô đúng là thiên tài độc ác. Em đắm mình trong niềm vui của một thiên tài xấu xa, ngẩng đầu lên thấy Lúc Y ngồi đối diện, đầu cúi thấp, vai khẽ run rẩy, lặng lẽ rơi nước mắt. Em lập tức hoảng hốt, vội đưa khăn giấy. Có chuyện gì vậy? Sao cô lại khóc? Có món nào cô không thích không? Hay ăn không nổi? Không sao đâu, không muốn ăn thì thôi, đồ ăn nào cũng ngon cả. Tôi chỉ là chưa bao giờ được ăn món ngon thế này. Tôi vô dụng quá, nếu cô thích ăn thế. Thôi được, tôi đành miễn cưỡng mang cơm cho cô mỗi ngày. Nhưng nói trước một điều, cô phải ăn hết mọi thứ tôi mang đến. Nghe rõ chưa? Như thế không ổn sao? Phiền cô quá. Phiền gì chứ? Tôi đâu tự nấu. Em nhìn chằm
chằm chằm vào cô ấy. Cô chỉ là trợ lý thôi. Tiểu thư này cho cô ăn, cô phải ngoan ngoãn ăn hết. Hiểu chưa? Lục Y gật đầu. Em nghiêm mặt, ngẩng cao đầu rời lớp. Xác nhận 4 lần không có ai, em vội lấy điện thoại, nhắn tin cho đầu bếp. Thay đổi kế hoạch. Trước đây là 4 món một canh, giờ thêm 2 món mỗi bữa. Thêm cả tráng miệng sữa chua trái cây. Đồ ăn vặt cũng lấy thêm chút. Từ đó, em trở nên độc ác để tra tấn Lục Y. Em không chỉ ép cô ấy ăn cơm mỗi ngày, còn bắt cô chạy việc vặt ngoài tiệm. Mua cho tôi xúc xích nướng, 1.000 tệ đã chuyển qua WeChat. Phần còn lại là tiền công chạy việc. Tôi muốn ăn bánh bao súp ở phía đông thành phố, 2 phần bánh bao, cộng tiền xe đi về. 3.000 tệ là đủ rồi. Cuối tuần đi mua sắm, mua vài bộ đồ. Tiện thể thay luôn mấy bộ trên người cô. Mặc thế này làm tôi mất mặt. Tôi không chỉ bóc lột thể xác, mỗi lần còn ném ra sấp tiền. Tra đạp phẩm giá của Lục Y. Vài lần Lục Y không muốn nhận, em nhét thẳng vào tay cô ấy, để cô ấy nhận ra thân phận người hầu. Đừng thách thức giới hạn của tôi. Lục Y muốn nói rồi lại thôi. Cuối cùng, cô ấy từ bỏ phản kháng, chỉ có thể khuất phục trước sự áp bức. Buồn cười thay, bình luận chẳng hiểu gì về hành động của tôi. Ý nghĩa sâu xa phía sau, họ nghĩ tôi muốn tẩy trắng bản thân. Chị gái giàu có, dùng tiền để làm nhục tôi. Không hiểu nổi cô gái này phát điên gì. Cô ta không hung hăng bắt nạt nữ chính, nam chính còn có thể như thiên thần, cứu nữ chính khỏi nước sôi lửa bỏng sao. Bình luận sôi nổi, ầm ĩ cả lên. Em thấy hơi chán. Đã đến lúc nghĩ cách mới để tra tấn Lục Y. Chẳng phải tôi bảo muốn ăn xúc xích nướng nóng sao? Sao lại lạnh thế này? Tôi đã chạy nhanh hết sức rồi, nhưng cửa hàng ở quá xa. Vô dụng. Từ nay, mỗi ngày cô chạy 10 vòng sân với tôi. Nghe rõ chưa? Tôi muốn Lục Y trở nên mạnh mẽ, không thể giữ vẻ hoa trắng nhỏ mềm mại kia. Tiện thể cải thiện khả năng chạy việc, nhất cử lưỡng tiện. Tôi là kẻ thông minh nhất trong cuốn sách này. Nữ phụ xấu xa nhất. Em lập tức lên kế hoạch tập luyện cho Lục Y. Kế hoạch thể dục toàn diện. Lục Y ngoan ngoãn nghe lời, nhưng chẳng dễ dàng có kết quả. Cô ấy không thể hoàn thành. Em tức giận, kéo cả đám đến đợi, xông thẳng đến nhà cô ấy. Vừa mở cửa, dám lén lấy tiền của bố mày phải không? Nộp hết ra đây.